Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh bao chai mà mình sẽ làm bằng bột Vĩnh Thuận, bột bánh bao pha sẵn đó. Thì bột này á, khi mà mình làm á, mình thấy nó co giãn rất là khó gói. Thì Diễm cũng tìm ra một cái cách để mình gói làm sao cho nó dễ, cái bánh của mình khi hấp xong nó đẹp. Thì cách làm cũng đơn giản và không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao chai với Diễm nha. Đây là gói bột bánh bao của Vĩnh Thuận, thì trong đây nó có sẵn gói men không cần kích hoạt. Còn nếu mà mình không có cái bột này thì mình làm theo những cái công thức vỏ bột mà Diễm đã chia sẻ trước đây. Cái link thì Diễm để trong phần miêu tả video nha. Mình cần là một gói bột bánh bao Vĩnh Thuận. Đổ bột ra thao á, mình tìm cái gói men mình lấy riêng ra ha. Diễm cho vào 80g đường cát, mình nên dùng đường cát nhuyễn á, cho nó dễ tan. 1g muối, mình cũng dùng muối nhuyễn luôn. Sau đó mình dùng đũa hoặc là cái phới lòng đó, mình khuấy cho muối, đường và bột nó hòa đều với nhau. Về nước á, thì mình sẽ sử dụng nước ấm nha. Diễm có 210g. Nước mà mình sờ vào mình thấy ấm tay chứ không phải nóng ha. Mình cắt cái gói men và mình cho vào nước, mình cho hết luôn. Và mình dùng đũa mình khuấy lên cho men nó hòa đều trong nước. Khi mà hòa đều rồi thì mình cho cái hỗn hợp men này vào trong cái hỗn hợp bột khô. Mình vừa cho mình cứ khuấy đều ha, cho hết cái phần nước men này vào. Mình trộn cho tới khi mà mình thấy là bột nó thấm đều và nó không còn cái phần bột khô nhiều nữa là được. Đó là như vậy. Thì bây giờ mình mới thêm dầu vào, dầu giúp cho cái vỏ bánh của mình nó sẽ mềm hơn. Diễm cho vào 20g dầu. Sau đó mình dùng tay á, mình nhồi nha. Đầu tiên mình sẽ bóp cho cái bột nó kết dính lại. Mình không có cần phải nhồi lâu, khoảng từ 1 tới 2 phút cho tới khi mà mình thấy không có còn cái bột khô nữa. Và cái bột này á, khi mà mình nhồi mình thấy nó sẽ hơi dính tay tí xíu ha. Khi bột nó đã kết dính thành một khối thì Diễm sẽ đậy lại và Diễm để cho bột nó nghỉ 10 phút. Tại vì mình nhồi tay á, mình để như vậy sẽ dễ dàng hơn. Sau 10 phút á, thì mình có thể để nguyên cái khối bột ở trong cái thau mình nhồi, hoặc là mình cho ra ngoài mặt phẳng mình nhồi cũng được. Thời gian nhồi từ 3 tới 5 phút cho tới khi mà mình thấy cái khối bột của mình nó không có còn dính tay nữa. Nó không có mịn ha, cái bột này rất là khó nhồi mịn. Thì mình sờ vào không dính tay và mình ấn thử, mình thấy nó có cái độ đàn hồi rất là nhẹ như vậy là được. Mình mang bột đi ủ cho nở gấp đôi thì thời gian tùy thuộc vào cái nhiệt độ nhà mình. Diễm cho vào trong lò nướng, Diễm bật lên 30 độ C thì Diễm ủ hơn 2 tiếng bột nó mới nở. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần nhân. Thì Diễm có 3 cái nấm hương khô. Diễm cho vào 1 muỗng canh đường cát, đường giúp cho cái nấm của mình nó sẽ mau nở hơn. 300ml nước thật sôi nha, cho vào và mình khuấy lên cho đường nó tan và nấm nó thấm đều nước. Mình lấy đồ mình đậy lại và mình để cho nấm nó nở trong vòng 45 phút. Về phần rau củ thì mình sẽ cắt thành hạt lựu hết ha. Ở đây Diễm có là cái phần xanh của cây baro là 30g. Tiếp theo là 100g phần trắng của cây baro. 100g cà rốt mình cũng cắt hạt lựu nhỏ luôn. Ở đây là nấm hương Diễm đã ngâm nở rồi đó, mình cũng cắt nhỏ. Và đây là nấm mỡ, Diễm có 250g ha. Mình cắt thì chắc nó gấp 4 gấp 5 lần cái cà rốt là vừa, tại vì khi mình xào nó sẽ teo nhỏ lại đó. Bắt cái chảo lên thì Diễm cho 2 muỗng canh dầu. Và mình cho cái phần trắng của baro vào mình xào trước ha. Bật cái lửa lớn nha. Mình đảo mình thấy là khi dầu nó sôi và mùi nó thơm thì mình cho cà rốt. Cái này mình xào rất là nhanh, cho cà rốt vào mình đảo đều tay khoảng 30 giây thì bắt đầu mình nêm nếm. Diễm cho vào 1/3 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê hạt nêm rau củ ha, hoặc là mình dùng hạt nêm nấm cũng được. Đảo lên cho thật là đều ha, thật là nhanh tay tại vì mình để lửa lớn á. Sau đó mình sẽ cho cái nấm hương ngâm nở vào. Cho nấm hương vào thì mình cũng đảo thiệt là nhanh tay. Khi mình thấy nó đều rồi thì mình cho 2/3 muỗng canh dầu hào chai. Đảo lên thêm một lần nữa cho dầu hào nó thấm đều. Khi mà mình thấy dầu hào nó thấm đều rồi thì bắt đầu mình cho nấm mỡ. Nấm mỡ cho vào thì mình xào với cái lửa lớn và nhanh tay nha. Tại vì nếu mà mình xào chậm nó bị ra nước, nó không có ngon.
Khi mà thấy nấm mỡ nó đều hết rồi á, thì Diễm cho cái phần mà xanh của cây baro vào. Mình cũng đảo nhanh tay khoảng 10 giây á, là mình nhắc khỏi bếp được. Xào rau củ thì mình luôn xào ở cái lửa lớn á, thì giúp giữ cái màu và nó tươi ngon hơn. Nhắc khỏi bếp thì mình cũng trộn lên tí xíu và Diễm cho vào 1/2 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê dầu mè. Dầu mè giúp cho cái nhân của mình nó thơm hơn. Trộn lên cho thật là đều. Vậy là mình xong cái phần nhân cho bánh bao. Bây giờ mình đi gói bánh nha. Vì nhà Diễm bây giờ nhiệt độ là 20 độ C, vì vậy Diễm cho bột vào trong lò nướng. Diễm bật lên 30 độ á, thì sau khoảng gần 2 tiếng rưỡi á, thì cái bột nó mới nở gấp đôi được như vậy. Mình lấy bột ra và mình nhồi bột nha. Mình nhồi giúp cho những cái bọt khí trong bột nó bể đó, và cái bột nó sẽ mịn hơn. Thời gian từ 2 cho tới 3 phút. Sau khi mà mình thấy bột nó mịn như vậy nè, đó, như vậy là được. Thì bây giờ mình chia bột. Tùy mình thích bánh nhỏ hay bánh lớn ha. Diễm chia cái khối bột này làm 12 phần bằng nhau, mỗi phần là khoảng 57 gram. Sau khi chia bột xong hết rồi thì mình sẽ lấy từng viên bột để mình vo lại cho nó tròn. Đó, mình dùng cái mu bàn tay của mình á, mình cứ ấn nó lại thành hình một cái khối hơi tròn tròn tí xíu. Sau đó lật cái cục bột lên và mình xe cho nó tròn như vậy, giúp cho mình lúc mà mình cán á, cái miếng bột mình nó tròn trịa, dễ gói bánh hơn. Dùng màng bọc thực phẩm á, mình đậy lại để cho bột nó nghỉ 15 phút nha. Sau 15 phút á, thì mình lấy một tí xíu bột áo và mình lấy cái cục bột đó, mình ấn cho nó dẹp. Mình nhớ áo bột ha, tại vì cái bột này nó hơi mềm á, không áo á, thì nhiều khi nó bị dính. Và mình dùng cây cán bột á, mình cán, cố gắng làm sao mình cán cho nó tròn ha. Nếu mà cái bột nó co giãn quá thì mình cứ lấy cái lòng bàn tay á, mình ấn, mình đập nó, mình giữ tí xíu. Sau đó mình sẽ cán những cái rìa bánh cho nó mỏng ra. Thì bột nó hơi co giãn nha. Sau khi cán rìa bánh xong thì mình lật bột lại. Và mình cán cho miếng bột ra. Nó có cái đường kính khoảng 13 cm. Nếu mà bột nó co giãn thì mình cứ dùng bàn tay mình giữ như vậy nè. Thì nó sẽ nằm yên. Sau đó mình cho nhân vô ngay giữa ha, thì lượng nhân là khoảng 50 gram, là 2 muỗng canh đầy á. Sau đó mình sẽ xếp mí bánh, thì Diễm thấy mình cứ để trên cái mặt phẳng như vậy nè, và mình xếp những cái mí nó lại. Đó, nhìn Diễm làm á, tại nhiều khi nói hơi khó hiểu. Mình cứ xếp từ từ thôi, mình nên xếp cái mí nó to to tí xíu, đừng có xếp nó khít quá thì Diễm thấy lại khó hơn. Mình cứ xếp những cái mí bánh theo một cái hình tròn á, chưa có cần díp nó lại ha. Đó, như vậy thì bây giờ mình mới túm cái phần trên lại. Với cái cách này á, thì Diễm thấy cái bánh nó rất đều đẹp, và khi mà mình hấp xong nó không có bị bung cái mí ra. Đó, mình cầm và mình giữ ha, tại vì bột của mình giữ thì nó mới dính lại. Mình chỉnh lại cho nó tròn và mình lấy cái tờ giấy nướng bánh hoặc là cái khuôn giấy cupcake nè, mình để bánh vào, vậy là xong. Đây là 12 cái bánh mà Diễm đã gói xong rồi. Thì cái bánh nào á, mình gói trước thì mình mang mình đi hấp trước, mình không có cần để cho bánh nó nghỉ ha. Thì nước lạnh nha, mình để bánh vào. Sau đó mình mới bật bếp lên, thì mình bật ở cái lửa lớn nhất nha. Mình đợi cho cái nước nó sôi. Khi nước sôi á, là mình thấy cái hơi nước á, nó bốc lên rất là nhiều. Thì lúc này á, mình mới hạ cái bếp mình xuống lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6,5. Và từ lúc này á, mình hấp 8 phút á, là cái bánh của mình nó chín. Đối với bột Vĩnh Thuận á, thì mình hấp theo cách này Diễm thấy nó vừa tiện và nó ngon. Bánh chín là mình có thể mở bánh ra liền, mình không có sợ nó xẹp. Cái đợt bánh còn lại á, thì mình cũng lấy nước lạnh á, rồi mình cho vào và mình hấp nha. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh bao chay rồi. Vỏ bánh bao mà làm bằng bột Vĩnh Thuận pha sẵn thì Diễm thấy cái vỏ bánh nó rất là trắng. Nó chỉ hơi khó cái lúc mình gói bánh, tại vì bột nó co giãn nhiều. Cái này là Diễm để nguội mà nó vẫn mềm nè. Khi ăn á, thì bánh bao á, mình ăn nóng mới ngon. Mình cho vào trong lò vi sóng á, mình hâm từ 30 cho tới 40 giây á, thì cái bánh của mình nó sẽ mềm xốp. Bánh bao này á, mình cất trong tủ đông đá, khi mà mình ăn lấy ra hâm lại vẫn ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh bao chay thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.